Chào mừng các bạn đã đến với bếp ăn Ý Bepani. Và hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau vào bếp để làm món mì Ý tươi hoàn toàn bằng tay và một loại nước sốt rất ngon để ăn kèm mì, đó là sốt kem nấm. Để làm món mì trứng tươi này thì mình cần có 300g bột mì đa dụng, khoảng 50g bột lúa mì cứng để riêng để làm bột áo. Bột lúa mì cứng này trong tiếng Ý được gọi là farina di semola. Nó có màu vàng nhạt và hạt nghiền thô hơn, nên sử dụng làm bột áo thì sẽ rất là tốt vì chống dính tốt hơn. Nếu không có thì các bạn có thể sử dụng bột mì đa dụng cũng không sao cả. Và nguyên liệu tiếp theo đó là trứng gà. Công thức là cứ 1 quả trứng cho 100g bột, nên ở đây với 300g bột thì mình phải sử dụng 3 quả trứng. Và cuối cùng dụng cụ duy nhất mà mình cần ở đây đó chính là một cây lăn bột. Bây giờ chúng mình cùng nhau bắt tay vào làm nha. Trước tiên là chúng mình sẽ đổ bột ra một mặt phẳng và lấy 2 ngón tay xoay vào giữa đống bột để tạo ra một lỗ hổng. Chú ý là mình tạo lỗ hổng rộng rộng ra một chút và vun cho cái thành xung quanh nó cao lên để tí nữa trứng nó sẽ không bị chảy ra ngoài. Xong rồi bây giờ chúng mình sẽ đổ trứng vào giữa và cho một nhúm muối vào luôn. Sau đó thì mình dùng một cái dĩa để đánh thật là đều trứng ở phía bên trong. Trong quá trình đánh ấy, thì mình sẽ lấy cạnh của cái dĩa để vét từng chút bột vào bên trong và lại khuấy đều lên. Vét từng chút bột và lại khuấy đều lên. Mình cứ làm như vậy cho đến khi bột và trứng quện vào với nhau. Thì mình sẽ vét hết bột và trứng lại vào vẫn bằng chiếc dĩa đấy và mình nhào thôi. Trong trường hợp mà trứng bị chảy ra ngoài trước khi mà bột nó đặc lại thì cũng không có vấn đề gì cả. Mình vẫn vét hết bột lại và chúng mình nhào. Công thức 100g bột và 1 quả trứng này thì bất kỳ người Ý nào cũng biết và sử dụng. Và từ cái công thức này họ còn có thể pha màu khác nhau cho mì, như là màu xanh này, màu đỏ hay là màu đen. Đương nhiên là màu tự nhiên từ thực phẩm thôi chứ họ không có sử dụng phẩm màu đâu. Còn có một điều chú ý nữa là trứng thì có quả to, quả nhỏ, rồi khả năng hút nước của các loại bột khác nhau. Nên cứ nhào một lúc thì mình sẽ phải đánh giá xem là miếng bột của mình bị khô hay là bị ướt không nhá. Như miếng bột mình đang có ở đây là bị khô rồi này, bởi vì là nó không hút hết được bột vào và mình sẽ phải đi thêm nước. Cách thêm nước là mình đi xấp nước 2 tay và nhào bột tiếp. Lượng nước cần rất là ít thôi nên mình sử dụng cách này là tốt nhất, sẽ không bị quá tay. Và mình sẽ nhào tiếp cho đến khi bột mịn nhé các bạn. Các bạn chú ý động tác nhào bột là lấy 5 đầu ngón tay kéo bột về phía mình, rồi lại lấy cổ tay đẩy bột ra. Kéo bột vào và đẩy bột ra, cứ như vậy. Các bạn nhìn phần cổ tay của mình này, nó hơi đo đỏ ở cái chỗ này, chứng tỏ là cái lực của mình để đẩy bột tập trung vào đấy. Thì như vậy là đúng nhá. Bây giờ cái miếng bột của mình được rồi, không khô không ướt, nên mình cứ nhào như vậy trong khoảng 10 phút. Và mình sẽ nhào tiếp và 10 phút sau mình sẽ quay lại. 10 phút sau, bột của mình đã đạt rồi các bạn ạ. Các bạn chú ý là bột làm mì tươi này nó không ướt như là bột làm bánh mì đâu các bạn nhé. Để kiểm tra bột đạt chưa ấy, thì chúng mình có một cách, đó là chúng mình sẽ dùng ngón tay ấn vào bột và bột thì nó phải đàn hồi trở lại. Thử lại này, ấn ngón tay vào bột, các bạn có thấy bột đàn hồi trở lại không? Như thế là được rồi nhá. Bây giờ mình sẽ lấy giấy bóng bọc lại và cho bột nghỉ 1 tiếng. 1 tiếng sau, miếng bột đã mềm hơn rất là nhiều. Mình ấn vào miếng bột thì nó không đàn hồi trở lại nữa đâu. Bây giờ mình sẽ rắc bột áo lên mặt bàn và lên miếng bột và bắt đầu cán nha. Chú ý là sau khi cán xong một hướng ấy, thì mình sẽ xoay miếng bột 90 độ và chúng mình lại cán tiếp. Các bạn nhớ là mỗi lần di chuyển miếng bột thì mình chỉ quay nó 90 độ thôi. Như thế thì chúng mình sẽ có miếng bột rất là tròn, đều và đẹp.
Đó, các bạn cứ xoay 90 độ như thế này. Thỉnh thoảng thì chúng mình quay sang mặt bên kia của miếng bột và tiếp tục cán. Ở đây mình sử dụng cái bột semola này để làm bột áo thôi, chứ thực ra cái loại bột này nó rất là ngon. Mình rất là thích ăn bánh mì hoặc là mì tươi làm từ bột này. Cái công thức làm mì tươi từ bột semola thì nó sẽ hơi khác đi một chút. Hôm nào có dịp thì chúng mình sẽ cùng nhau làm mì tươi từ bột lúa mì cứng nha. Tức là bột semola đó các bạn. Rồi bây giờ sau khoảng 5 đến 7 phút cán bột ý, thì miếng bột của mình nó cũng mỏng ra rồi. Mình sẽ dùng một cách để cán bột cho nó nhanh mỏng hơn nha. Đó là mình sẽ cuộn bột vào cái cây lăn bột này và lăn qua lăn lại. Chú ý là rắc thêm bột áo trước khi cuộn ấy, nếu không là tí nữa nó sẽ dính bột hết lại với nhau đấy. Mình sẽ cuộn bột từng chút một vào cây lăn bột và chúng mình lăn qua lăn lại như thế này. Các bạn chú ý hai bàn tay của mình trong lúc lăn bột nhé. Mình để hai bàn tay di chuyển từ phía bên trong ra bên ngoài. Trong ra ngoài. Trong ra ngoài. Cứ như thế tiếp tục nha. Cuộn cho đến khi hết miếng bột. Xong rồi, bây giờ chúng mình mở ra xem như thế nào nha. Các bạn thấy không? Miếng bột nó dài ra nhiều không? Bây giờ chúng mình rắc thêm một chút bột áo. Rồi chuyển sang đầu bên kia và chúng mình làm y hệt nhé. Chỉ cần có hai điều chú ý rất quan trọng. Đó là động tác tay di chuyển từ trong ra ngoài. Và phải rắc bột áo đủ để cho miếng bột nó không bị dính. Wow. Xong rồi, chúng mình lại cùng nhau mở ra xem như thế nào nha. Bây giờ miếng bột nó dài quá rồi, nó chui ra khỏi bàn rồi. Mình sẽ mở hết bột ra và sử dụng cây lăn bột. Lại lăn bột như bình thường thôi các bạn ạ. Đây là cái cách để cán bột mỏng đấy. Tức là mình sẽ kết hợp giữa việc là quấn miếng bột vào cái cây lăn bột và mở ra lăn như bình thường. Chúng mình cứ lăn như thế này đến khi nó đạt độ mỏng như ý nhá. Mình sẽ cố gắng làm để cho cái miếng bột của mình nó đạt được độ mỏng khoảng 1mm, 1 đến 2mm. Bây giờ nó được rồi đây các bạn này. Các bạn có nhìn thấy tay của mình xuyên qua miếng bột không? Nó rất là mỏng rồi nhá. Bây giờ thì chúng mình công việc còn lại rất là đơn giản rồi. Mình chỉ cần đi cắt bột thôi. Mình sẽ cắt bột ra thành 3 mảnh bột đều nhau. Và lấy một mảnh ra cắt nhé. Trước tiên là mình sẽ rắc bột áo và gập cho hai mép bột nó chạm vào nhau. Sau đó mình lại rắc thêm bột áo và gập lại giống như gập quyển sách ý. Cái rìa bột thì nó không được đẹp nên bây giờ mình sẽ cắt bỏ đi và mình sẽ cắt bột theo độ rộng như mình mong muốn. Nếu như bạn nào mà thích ăn cái sợi mì nó nhỏ ấy thì chúng mình có thể cắt sợi mì theo độ rộng khoảng 2 đến 3mm như thế này. Cái này được gọi là tagliolini. Còn nếu ai mà thích ăn sợi nó to như là sợi phở ấy thì chúng mình có thể cắt độ rộng 5mm và cái này được gọi là tagliatelle. 5mm. Còn bạn nào mà muốn ăn sợi mì to vĩ đại thì chúng mình có thể cắt ra với độ rộng khoảng 13mm và cái này thì được gọi là pappardelle. Hôm nay thì mình sẽ sử dụng tagliatelle. Tức là mình sẽ thái bột ra với độ rộng khoảng 5mm nhé. Mình sẽ thái toàn bộ chỗ bột còn lại như vậy. Các bạn có nhớ là lúc nãy mình lưu ý là chúng mình nên gập bột lại như quyển sách trước khi thái mì không? Lý do là đây, mình sẽ dùng một cái đũa xuyên qua gáy sách để nhấc các sợi mì lên. Và bây giờ mình nhấc lên nha.
Đó thì nó sẽ được như thế này. Các bạn thấy đẹp không? Bây giờ mình rắc một chút bột áo lên một cái khay để mì nha. Đây là toàn bộ chỗ mì mình cắt được. Mình sẽ để đây và đi làm nước sốt để ăn cùng với mì này nhá. Để làm sốt kem nấm thì mình cần có 500g nấm mỡ champignon, 70g thịt hun khói, bacon, kem tươi whipping cream và 6g hành tím băm nhỏ. Với thịt hun khói bacon ý, thì mình sẽ thái nhỏ hạt lựu với kích thước mỗi cạnh khoảng 0,5cm như thế này. Nấm ở đây thì người ta không rửa mà họ sẽ cắt cái phần chân bẩn đi, bóc hết lớp vỏ bên ngoài. Cạo chân nấm và thái thành lát mỏng khoảng 2mm như thế này. Bắc một cái chảo lên bếp, chờ cho đủ nóng thì chúng mình sẽ đổ bacon thái nhỏ vào. Khi đổ phải có tiếng xèo xèo như vậy mới chứng tỏ là chảo đủ nóng nha các bạn. Mình cứ để yên như vậy cho đến khi nào nó xém một mặt thì mới đảo nhá. Rồi, đảo xong rồi. Khi nào mà nó xém hết rồi ấy, như thế này này, thì chúng mình sẽ đổ hết bacon ra và cho chảo lên bếp. Vẫn để lửa to, cho khoảng 1 thìa dầu ô liu vào, 1 thìa cà phê hành tím băm, và cho nấm vào. Chúng mình cứ để như vậy khoảng 1 phút rồi mình mới đảo nhá. Tại vì là nấm nó có rất là nhiều nước ấy, mình cố gắng để cho nước nó chảy ra và nó bay hơi hết. Bây giờ mình vẫn chưa cho muối nhá. Rồi sau 1 phút mình đảo. Chú ý là mình đun lửa to cho nước nó cạn nhanh nhá. Các bạn thấy bây giờ nó nhiều nước không này? Mình sẽ đun cho đến khi nó cạn nước. Bây giờ nước cạn rồi, mình sẽ cho vào khoảng rất là ít muối thôi, như thế này. Khoảng 1/4 thìa muối, thìa cà phê muối. Được rồi. Bây giờ chúng mình đổ nấm ra. Vẫn cái chảo đấy thì chúng mình cho vào khoảng 10g bơ. Sau khi bơ tan thì chúng mình cho khoảng 10g bột mì đa dụng vào, tức là khoảng 1 thìa cà phê vun. Sau khi bột và bơ quyện rồi ấy, thì chúng mình sẽ cho vào 200ml sữa. Và chúng mình vừa đun vừa ngoáy đều cho đến khi nó đun sôi nhẹ trở lại. Chúng mình cố gắng không để cho sữa nó sôi bùng lên nhé. Khi nào mà nó hơi sôi nhẹ trở lại thì sữa nó sẽ đặc hơn một chút. Bây giờ chúng mình cho nấm vào và đun sôi nhẹ trở lại thì chúng mình sẽ cho vào khoảng 150ml whipping cream. Và chúng mình đun tiếp cho nó sôi nhẹ trở lại. Và đun thêm khoảng 1 phút nữa thì tắt bếp. Đây, như thế này này, độ sệt như thế này là được rồi các bạn ạ. Bây giờ mình tắt bếp rồi đấy. Mình sẽ cho một chút ngò tây băm nhỏ vào. Mình sẽ nêm xem đã vừa chưa. Mình vẫn thấy thiếu mặn ấy, nên mình cho thêm khoảng 1/4 thìa cà phê muối nữa. Như vậy là được rồi. Nước sốt của mình đã sẵn sàng. Trong lúc nấu nước sốt thì bên này mình đã đun sẵn một nồi nước sôi để luộc mì rồi. Các bạn chú ý là nước luộc mì phải có vị mặn dịu nhẹ nhé. Khi mà nước sôi sùng sục ý, thì mình sẽ bỏ mì vào bên trong. Vì mì tươi chín rất là nhanh nên chỉ cần 2 đến 3 phút là chúng mình có thể vớt mì ra được rồi.
3 phút sau mình vớt mì trực tiếp vào chảo nước sốt vẫn còn đang nóng và mình bật bếp lên. Và sau đấy thì chúng mình sẽ trộn sao cho nước sốt và mì nó hòa quyện vào với nhau. Cái chảo mì này thì mình sẽ có thể cho 2 người ăn. Mình cứ tính là với mỗi một người thì có thể ăn được khoảng 80 cho đến 100 gram mì. Bây giờ chúng mình sẽ đổ mì ra đĩa nha. Mình dùng một cái muôi to cho mì vào bên trong trước khi đổ ra đĩa thì nó sẽ đẹp hơn. Đây là cách trình bày rất là truyền thống theo kiểu Ý đấy. Sau đấy thì mình vớt một chút những cái nấm này hoặc là nước sốt, mình cho lên phía trên mì, nhìn cho nó đẹp và ăn cho nó ngon. Sau đấy thì rắc một chút bacon đã rán giòn lên trên, một chút ngò tây băm nhỏ. Vậy là xong rồi. Hy vọng là các bạn thích món ăn này và sẽ cùng vào bếp làm thử với mình nhé. Và nếu như các bạn có câu hỏi hay góp ý gì về nội dung của video cũng như cách làm thì các bạn có thể cho mình biết ở phần comment nha. Và đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ mình. Hẹn gặp lại các bạn vào video lần sau. Xin chào!